Màn Hà Cảnh ôm Đàm Tùng Vận thân mật trên chương trình Dear In làm xôn xao internet và thể hiện sự ủng hộ dành cho Wang Hedy, điều đó thực sự rất cảm động. Mùa mới của Dear In đã lặng lẽ bắt đầu quay phim tại Đan Châu, Hải Nam. Lần này, người phụ trách không ai khác ngoài Vương Hà Đế, cô quản gia năng động của mùa trước. 6 năm sau, chương trình đã trở nên sống động trở lại và thực sự phụ thuộc vào sự nổi tiếng và tính cách dễ mến của anh ấy để duy trì sự hấp dẫn của chương trình. Nhiều gương mặt quen thuộc đã có mặt, bao gồm cả Chin Lan và Sen Duê, những người thường xuyên cộng tác với nhau. Cả nhóm bật cười khi gặp nhau, tạo nên một bầu không khí thoải mái như một cuộc hội ngộ của những người bạn cũ. Điều bất ngờ hơn cả là sự xuất hiện đột ngột của Wang Chuanjun. Ban đầu anh ấy nói cần ở nhà với con, nhưng cuối cùng lại đưa U Da Jing đi cùng, tạo thành một nhóm tam hiệp vô cùng đáng yêu. Ngay cả Hà Cảnh cũng xuất hiện đầy sức sống với quần đỏ và áo sơ mi kẻ caro, chạy đến chào đón Đàm Tùng Vận và cả hai trao nhau một cái ôm ấm áp. Sen Duê cuối cùng cũng gặp được thần tượng của mình, Đàm Tùng Vận, và hai cô gái nắm tay nhau đi dạo, một khoảnh khắc ngọt ngào làm ấm lòng mọi người. Thành thật mà nói, Hà Cảnh hiếm khi xuất hiện với tư cách khách mời tại các sự kiện của người khác, vì vậy chuyến đi đặc biệt lần này rõ ràng là để ủng hộ Wang Hedy. Nghĩ lại điều đó thật cảm động. Ngày xưa, nhiều người trong ngành còn do dự về Wang Hedy, nhưng Hà Cảnh luôn đứng về phía anh ấy. Wang Hedy chắc hẳn luôn ghi nhớ lòng tốt đó. Giờ đây, sau 7 năm sự nghiệp, anh ấy không vướng phải scandal hay tai tiếng nào. Anh ấy kính trọng người lớn tuổi và hiếu thảo với cha mẹ. Ngay cả khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp, anh ấy vẫn kiên nhẫn ngồi xuống an ủi trẻ em và luôn giữ phong thái hoàn hảo khi gặp gỡ các nữ nghệ sĩ. Ngay cả những cái ôm của anh ấy cũng toát lên vẻ lịch thiệp. Những người trong ngành hầu như đều hết lời khen ngợi anh ấy tận tâm, chân thành và khiêm tốn. Những từ này thực sự miêu tả đúng con người anh ấy. Bản thân anh ấy thường nói rằng dù nổi tiếng đến đâu, anh ấy vẫn chỉ là một chàng trai bình thường, nấu ăn cho bố mẹ khi về nhà. Chính tính cách giản dị này khiến anh ấy trở nên quý giá hơn trong một môi trường đầy biến động. Một buổi gặp gỡ với những gương mặt quen thuộc thật thoải mái, tràn ngập tiếng cười và sự tương tác tự nhiên, thật là một trải nghiệm thú vị khi được chứng kiến. Với sự ủng hộ của rất nhiều người bạn chân thành, Vương Hề Di chắc chắn sẽ có một mùa giải tuyệt vời với vai trò MC. Tôi chân thành hy vọng năm 2026 sẽ là một năm suôn sẻ đối với anh ấy, không lo âu và tràn đầy niềm vui mỗi ngày. Khi chương trình lên sóng, bạn mong chờ được xem tiết mục của ai nhất? Gương mặt trẻ thơ của Đàm Tùng Vận từng là một điểm yếu hạn chế sự nghiệp diễn xuất của cô trong mắt công chúng. Nhưng trong bộ phim truyền hình ăn khách Me Mountain and Sea năm 2026, nó lại trở thành vũ khí giúp cô đột phá. Với vai diễn Phang Wan Chư, cô đã thể hiện trọn vẹn 30 năm cuộc đời, đối mặt với những tranh cãi và định hình lại nhận thức của công chúng về sự đa tài của các diễn viên. Con dao hai lưỡi của khuôn mặt trẻ thơ, từ sự bối rối đến sự hiểu rõ, nỗi lo sợ bị định kiến. Đàm Tùng Vận thẳng thắn thừa nhận rằng gương mặt trẻ thơ của cô thường khiến người ta nhầm cô là trẻ vị thành niên, và cô thường xuyên bị từ chối khi mua quần áo và bị hỏi tuổi trong các cuộc kiểm tra an ninh. Thời gian đầu, thậm chí có người còn khẳng định rằng gương mặt trẻ con không thể đóng vai chính. Mặc dù không công khai bác bỏ điều này, cô luôn ấm ức, điều đó không nhất thiết đúng. Những rắc rối do ngoại hình gây ra từng khiến cô rơi vào vòng xoáy nghi ngờ về những vai diễn hạn chế của mình. Cô nhận được nhiều lời mời đóng phim truyền hình dành cho giới trẻ, nhưng những vai diễn người lớn thường bị chỉ trích là giống như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn. Định vị bản thân rõ ràng, đối mặt với những định kiến, cô từ chối phẫu thuật thẩm mỹ để đáp ứng thị hiếu thẩm mỹ số đông, tin tưởng vững chắc rằng khuôn mặt tròn không có nghĩa là tôi dễ hóa thân vào nhân vật. Trong một cuộc phỏng vấn, cô thẳng thắn thừa nhận rằng khuôn mặt trẻ con của mình đã ảnh hưởng đến các vai diễn, nhưng nhấn mạnh rằng hạn chế không nằm ở khuôn mặt mà ở kỹ năng diễn xuất. Sự tỉnh táo này đã giúp cô chứng minh bản thân thông qua các vai diễn, từ nữ cảnh sát mạnh mẽ trong Dưới quyền lực đến Lý Kiên kiên nhẫn trong Tiến lên. Cô dần thoát khỏi hình tượng cô gái ngọt ngào. Cuộc tranh cãi xung quanh vai trò người mẹ, từ sự khó chịu đến sự đồng cảm, những khó khăn trong giai đoạn chuyển đổi ban đầu. Năm 2012, cô lần đầu tiên vào vai một người mẹ đơn thân trong phim The Pursuit of Happiness và bị chỉ trích vì vẻ ngoài trẻ con, cho rằng lớp trang điểm đậm làm mất tập trung. Khán giả đặt câu hỏi về sự thiếu chín chắn của cô và thậm chí cảm thấy không có dấu hiệu của sự khó khăn nào trên khuôn mặt cô ấy. Loại tranh cãi này phản ánh những kỳ vọng dập khuôn của thị trường về ngoại hình của diễn viên, rằng vai người mẹ phải gắn liền với một khuôn mặt trưởng thành. Xé bỏ nhãn mác bằng kỹ năng diễn xuất, bộ phim truyền hình Me Mountain and Sea năm 2026 đã trở thành một bước ngoặt để khắc họa cuộc đời đầy biến động của Phang Wan Chư, một người mẹ xuất thân từ tầng lớp lao động. Cô đã giảm cân đáng kể, chỉ còn 82 pound, khoảng 38 kg. Cô thậm chí còn trải nghiệm cuộc sống của một công nhân nhà máy trên dây chuyền lắp ráp mà không trang điểm, với dáng người khom lưng,
giọng nói run rẩy và đôi mắt dần tối sầm. Cô đã thể hiện sự biến đổi 30 năm của nhân vật từ một cô gái trẻ thành một nữ doanh nhân thành đạt. Trong phim, khi đối mặt với nhiều cú sốc như việc thân phận thật bị bại lộ và cái chết của mẹ nuôi, diễn xuất tinh tế của cô truyền tải một sự suy sụp thầm lặng đã cho phép khán giả hoàn toàn đắm chìm vào tâm hồn nhân vật. Chương trình phê bình phim của CCTV đã ca ngợi cô vì giấu đi những nếp nhăn của thời gian trong từng chi tiết diễn xuất, và những tranh cãi trước đây xung quanh diễn xuất của cô đã được thay thế bằng sự kinh ngạc trước khả năng hoàn toàn biến hóa bản thân cho mỗi vai diễn. Logic tiềm ẩn của việc phá vỡ giới hạn, sự tự hoàn thiện của diễn viên, phá vỡ khuôn mẫu diễn xuất thường ngày. Bước đột phá của Đàm Tùng Vận nằm ở khả năng diễn xuất vượt thời gian, xây dựng sự chân thực thông qua từng chi tiết nhỏ. Khi vào vai Phang Oan ở tuổi trung niên, cô cố tình điều chỉnh nhịp điệu nói, dáng đi và thậm chí cả nhịp thở, giúp khí chất của cô trưởng thành đồng bộ với kinh nghiệm sống của nhân vật. Trong những cảnh quay ở tuổi già, cô quan sát biểu cảm của người lớn tuổi, truyền tải cảm giác nặng nề qua những ngón tay run rẩy và những cái quay đầu chậm rãi. Khả năng tạo dựng nhân vật không dựa vào trang điểm mà dựa vào tinh thần đã biến khuôn mặt trẻ trung của cô từ một trở ngại thành một công cụ để diễn xuất ở nhiều độ tuổi khác nhau. Tuân thủ các nguyên tắc nghề nghiệp, cô tin chắc rằng giá trị của một diễn viên không nên được định nghĩa bởi ngoại hình. Gia thế là định mệnh, con đường bạn chọn là số phận. Câu thoại này trong bộ phim Núi và Biển của tôi đã thể hiện hoàn hảo tuyên bố của cô. Đối mặt với áp lực chuyển đổi sự nghiệp, cô từ chối tham gia các phim cổ trang, kiên quyết chỉ nhận những kịch bản làm tôi xúc động. Chính sự trân trọng đối với công việc của mình đã giúp cô vẫn được khán giả công nhận ở tuổi 35. Tôi tin rằng Đàm Tùng Vận có thể vào vai một cô gái công nhân 20 tuổi, và tôi càng tin tưởng cô ấy hơn khi vào vai một nữ doanh nhân 50 tuổi. Những suy nghĩ của ngành công nghiệp đằng sau vụ tranh cãi, sự đột phá của Đàm Tùng Vận đã khơi gợi suy ngẫm về sự đa dạng hóa trong thẩm mỹ. Như khán giả đã nhận xét, không phải là gương mặt trẻ trung không phù hợp để đóng vai người mẹ, mà là liệu chúng ta có quen đánh giá diễn viên bằng một tiêu chuẩn duy nhất hay không? Thành công của cô chứng minh rằng kỹ năng diễn xuất và sự chân thành là vũ khí phá vỡ những định kiến khi thị trường trầm trồ trước vẻ ngoài đầy đặn của Phang Oan Chứ. Thực chất đó là diễn xuất của cô, dựa trên chiều sâu 30 năm kinh nghiệm sống, đã nhẹ nhàng phản công lại những định kiến của ngành công nghiệp điện ảnh. Từ Cùng Cùng đến Chính Vạn Trị, Đàm Tùng Vận đã phá vỡ lời nguyền nhan sắc trẻ con sau một thập kỷ miệt mài lao động. Cô nhận ra rằng giới hạn là nhà tù giam hãm kỹ năng diễn xuất chứ không phải xiềng xích của ngoại hình. Khi cô nhìn lại núi non biển cả trong bộ vest ở cuối phim Núi Hải Tân, khán giả không còn thấy Đàm Tùng Vận ngọt ngào ngày nào nữa, mà là một người trưởng thành, người đã đo lường giới hạn của một diễn viên bằng sức nặng của cuộc sống nhan sắc trẻ con. Từng được định nghĩa này đã trở thành một cuộn giấy da ghi lại sử thi của thời đại.